Xin chào các bạn nha. Thể theo lời yêu cầu thì hôm nay mình chia sẻ cho các bạn cách cắt và may cái quần không nhăn cái đáy. Trước tiên là ta gạch cái đường thẳng ngang rồi đo 2 phân trừ hao lai. Và từ cái điểm ở trên đó ta kéo chiều dài lấy đủ lên. Ở đây mình áp dụng chiều dài là 94. Đó, mình gạch ngang rồi đo lên 2 phân trừ hao cái đường may ở trên lưng nữa, mình ốp dây thun vô. Dài 94, hạ gối 54, gối 39, mông 94 và ống 13 nha các bạn. Đó, hai miếng điểm phấn hồi nãy mình gạch đó, nó là hai đường thẳng. Rồi ở ngoài biên của vải thì mình vẽ cho một đường cách đó khoảng 1,5 phân. Mình mặc định cho cái đường ở trên là đường lưng nha các bạn. Đó là ngang lưng thì mình công thức là mông chia 4 trừ 2. Đó là hạ đáy thì bằng mông chia 4 mình cộng 2 phân. Rồi gạch một miếng đó là xuống là hạ gối 54 đó. Đó là ngang mông thì bằng mông chia 4 nè, mình chấm phấn điểm vào. Rồi đo ra 7 phân từ đường phấn đó, rồi mình lùi vô 6 phân mình chấm đó để mình vẽ lên cái đường lưng hồi nãy đang mình móc đáy. Rồi mình chấm vô chấn giữa sao cho ở ngoài từ đường đầu thước đi vô nó nhiều hơn 1 phân bên kia. Rồi mình lấy cái điểm đó mình đo từ ngoài biên vô đặng mình chia đường giữa cho nó thẳng lên. Mình điểm ngay đó mình ngang gối. Và ở dưới ống thì ngay điểm giữa đó như ống 13 thì mình đo qua mỗi một bên là 6,5 phân. Còn cái gối của chúng ta hồi nãy 39 thì một bên là 9,5 phân là 19 38, vậy là 9/7 mỗi bên. Rồi xong có những cái điểm phấn hết rồi mình nối các cái đường lại với nhau. Đó, mình móc đáy ra. Đó, đường ống mình kéo lên đường gối. Ở đây mình không có bận ôm cái gối quá cho nên là mình lấy ống gối là 39. Đó, mình kéo cái đường ống ở dưới lên gối lên. Rồi ngang cái đường mông thì mình ốp vô khoảng 1,5 phân ngay đường phấn chững ban đầu nha các bạn, đặng cho cái dáng quần của mình nó thon, nó thon gọn. Đó, mình nói lên cái đường đáy nè sao cho nó thẳng, nó đẹp cái dáng. Rồi xong thì mình trừ hao đường may ra. Đường may thì khoảng 1,2 phân hoặc 1,5 phân là được rồi, tùy theo ý của mình muốn bự nhỏ thì tùy. Đó, thế là xong cái quần rồi. Đó là quần mình mặc túi thường, ở phía trước một túi, phía sau một túi, cho nên là mình cắt đó là 4 cái thân nó bằng nhau. Ở đây là mình áp dụng cho cái công thức này là cái số mông tầm khoảng 88 cho đến 96 nha các bạn. Còn những bạn nào mà số mông nhỏ hơn hoặc là mà mình tròn hơn trên số đo đó thì muốn chi tiết rõ thì
nhắn tin vào số Zalo của mình để mình chia sẻ chi tiết cho các bạn hơn. Đó, vậy thế là xong 4 cái thân quần bằng nhau hết. Giờ thì mình vẽ một cái túi, ở đây mình sử dụng 2 cái túi, mình cắt 2 lớp, bề ngang nó là 14, bề dài nó là 17,5. Các bạn muốn đựng tiền nhiều thì sử dụng bự hơn hay nhỏ hơn tùy thích nha. Rồi thế là xong rồi, ta đi dắt sổ gấp thôi. Trước tiên ở trên đường lưng đó là các bạn xuống 6 phân, mình gạch một đường và chọn cái thân quần làm sao mà đặt lên cái chân của mình, nó nằm ở bên tay phải, nó thuận tay nha các bạn. Và trên miệng túi thì mình gạch xuống một đường là 2 phân. Đó, mình gấp rồi mình đột mình làm miệng túi. Miệng túi mình đột 2 đường cho nó đẹp. Đó, giờ mình lấy cái thân hồi nãy mình đo xuống 6 phân đó, mình đặt sao cho mà ở ngoài từ cái điểm đó đi qua bên cái đáy thì nó hơi nhiều hơn bên mép bên thân bên hông một chút. Xếp túi lên làm sao cho nó đừng có lòi cái đường may ra, nó sẽ xấu nha bạn. Rồi xong 2 cái thân mình chọn 2 cái thân bên phải, mình đột 2 cái túi xong rồi thì mình lấy 2 miếng vải úp mặt lại. Rồi mình gáp lên. Trong khi gáp cái quần thì chúng ta thường áp dụng gáp từ ống gáp lên cho nó đẹp nha các bạn, để không thôi nhiều khi mấy bạn gáp ở trên lưng gáp xuống cái nó bị lùa cái mái của mình, cái xuống dưới cái nó dư, lỡ nó dư một bên dài bên ngắn cái bạn dồn vô hết vô cái nó nhăn cái quần, cái mình bận cái ống nó chẹo ngoe một bên nè. Ở đây mình đột đường may 4 đường may đó là đường nào cũng 2 đường hết cho nó chắc. Và cái bí quyết mà mình bận quần thun mà nó không đứt chỉ là các bạn may, các bạn nắm kéo rồi nha, chứ đừng có để nó chạy tự nhiên là nó sẽ đứt chỉ hết. Đó, gáp ống thứ nhất rồi, ống thứ hai thì mình chỉ quay sơ lược cho các bạn xem thôi. Rồi hai ống đã hoàn thành là mình lộn lại một ống ra bề mặt, rồi mình lấy cái ống bề mặt đó mình mới xỏ vô cái ống bề trái đó, mình nắm kéo ra. Và 2 cái đường ở trên đáy thì mình vịn nắm 2 đường may cho nó thẳng, sao cho cái đường may nó trùng khớp ngang với nhau. Rồi mình gáp đáy lên ra trên lưng, đường lưng. Đó, đặc biệt là đường đáy mình cũng đột 2 đường hết. Mình ghim kim vô đường chính giữa đáy, mình đột lên rồi mình đột xuống rồi nó sẽ đều hơn.
đều hơn khi mình đọt từ trên lưng xuống, rồi cái đường giữa nó không ngay. Đó, thế là xong, mình đã có một cái quần là tương đối gần xong rồi. Bây giờ mình lên like. Ở đây á, mình trừ hao cái like bao nhiêu á, thì mình lên bấy nhiêu. Ship ghẻ cái đường may hai bên ra. Các bạn may thường á, thì các bạn đi lại mấy cái tiệm bán máy, mua cái cục 500 á, để làm cái cỡ để mình lên like, hoặc là mình may những cái đường may á, nó dễ lái lắm các bạn, không có cần phải canh mà ngồi ẹo lưng hết. Đó, giờ mình cắt dây thun rồi xong rồi mình nối nè thành một vòng tròn trước. Đó, rồi chúng ta ship làm tư cái cọng dây thun, là làm dấu bốn cạnh, bốn điểm chia ra bằng nhau. Rồi mình định đường phấn của đường đầu tiên lên cái đường ghẻ may của mình đó. Đó, chúng ta căng ra để mỗi đường phấn thì mình ịnh ngay cái đường may của mình đó, thì nó không bao giờ mà nó lệch được, nó sẽ đều gan hết. Đó, xong chúng ta ốp lại đường thứ hai, ốp dây thun vô trong. Đó, các bạn ở đây các bạn nắm cái đường dây thun ra cho nó thẳng ra, đột làm sao mà bề mặt mình nhìn nó không có bị chẹo là ok. Nhớ là phải căng cho nó cọng dây thun nó mạnh ra, và các bạn ngay cái đường mỗi một đường may vậy là nó phải ốp xuống dưới, nó phải trùng khớp với ở trên thì nó mới không có bị chẹo. Đó, xong rồi chúng ta căng cho nó đẹp rồi đút vô bề trái nha. Lật lại bề trái của cọng dây thun, mình đột dằn một đường. Hồi nãy mình quên là khi mình đột dây thun, bắt đầu đột dây thun vô là mình kéo chỉ thưa hơn bình thường ở phía dưới một chút, cho cái đường dằn của mình nó đẹp luôn. Đó, xong, thế là xong. Bây giờ đó là thành phẩm của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những cái video sau nha.